Tuy nhỏ bé và chật chội nhưng hòn đảo này vẫn có sức hút kỳ lạ với rất nhiều ngư dân châu Phi. Nó được mẹ thiên nhiên ban tặng một lượng thủy sản phong phú và đa dạng. Dân số thế giới đang tăng với tốc độ chóng mặt dẫn đến tình trạng đất chật người đông xảy ra ở nhiều nơi trên thế giới. Một hòn đảo có tên là Mijingo ở châu Phi cũng không phải là ngoại lệ. Mặc dù chỉ là một hòn đảo nhỏ, chỉ có diện tích bằng một nửa sân bóng đá nhưng những con số thống kê về dân số của Mijingo đã khiến cả thế giới phải giật mình. Hôm nay, các bạn hãy cùng mình tìm hiểu lý do tại sao mà hòn đảo tí hon này lại có giá trị to lớn đến như vậy nhé. Mijingo là một đảo đá tí hon nằm trên hồ Victoria, Kenya, hồ nước ngọt lớn nhất châu Phi với diện tích chỉ 1.983 m² và là địa điểm đắc địa để đánh bắt cá rô ở sông Ninh sinh lời. Nó hầu như không có người sinh sống cho đến những năm 2000 nhưng hiện có tới hơn 1.500 người sinh sống từ Kenya và Uganda đang tranh giành không gian trong hàng loạt căn nhà len chật với nhau. Con số này đã khiến Mijingo trở thành hòn đảo có mật độ dân cư cao nhất trên thế giới. Hay nói cách khác, diện tích bình quân đầu người tại đây chỉ khoảng 2 m² trên người, tương đương với diện tích một căn nhà vệ sinh thông thường. Cộng thêm thảm thực vật leo tèo chỉ vài ba khóm cây. Đảo Mijingo thậm chí còn không tồn tại cho đến đầu những năm 1990, khi nước hồ Victoria bắt đầu rút và lần đầu tiên lộ ra mỏm đá. Nó dần dần nổi lên như một trong ba đảo san hô nhô ra cạnh nhau, với đảo Useo là lãnh thổ của Tanzania và đảo Kim Tự Tháp nằm trong biên giới Kenya. Tương truyền rằng, cư dân đầu tiên của hòn đảo này là hai ngư dân người Kenya, Dalmas Tembo và Sochki Bè Bè đến đây vào năm 1991. Thời đó, đảo phủ đầy cỏ dại và là nơi trú ẩn của chim biển, rắn rết. Một thời gian sau, họ quay lại đảo cùng 60 ngư dân khác vì nghe việc đi đến đất liền Kenya từ Mijingo phải mất 2 giờ đi tàu cao tốc, trong khi Uganda còn 6 giờ nữa. Sau đó xuất sang châu Âu, ngành công nghiệp khai thác, chế biến cá rô sông Ninh mang lại hàng triệu đô la Mỹ và được coi ngành kinh tế sống của Uganda, Kenya và Tanzania. Thông tin ngư dân đảo Mijingo cho biết, ngư dân có thể kiếm 300 đô la Mỹ ngày, gấp 4 lần thu nhập một tháng của dân Tây Phi trên đất liền đã lọt vào tay tài sản, tôm cá. Ngư dân buộc phải kêu cứu chính phủ. Khi dân số Mijingo tăng lên, chính quyền Uganda cũng chú ý đến nó. Họ bắt đầu cử lực lượng an ninh vào năm 2009 để mọi hoạt động của ngư dân đều nằm trong khuôn khổ luật pháp, có sự quản lý chặt chẽ hơn từ phía nhà nước, chẳng hạn như ngư dân Kenya phải đăng ký tàu bè đánh bắt, đóng thuế và trả tiền bảo vệ chống lại cướp biển. Ngược lại, ngư dân Kenya bắt đầu phàn nàn rằng họ bị người Uganda xô đẩy trong vùng biển của họ và đuổi khỏi hòn đảo. Họ kêu gọi chính phủ Kenya triển khai lực lượng an ninh tới Mijingo trong một động thái gần như khiến hai quốc gia xung đột vào năm 2009. Với món lời to lớn do cá rô sông Ninh mang lại làm phát sinh tranh chấp giữa hai quốc gia Uganda và Kenya. Cả hai đều muốn nắm chủ quyền đảo Mijingo, thâu tóm vựa cá rô giá trị. Về mặt địa lý, Mijingo nằm trên lãnh thổ Kenya. Tuy nhiên, người Uganda khẳng định rằng ngư dân nước này cần được đánh bắt cá từ vùng nước của mình bởi lãnh thổ Uganda chỉ cách hòn đảo Mijingo 500 m. Kenya và Uganda sau đó đã quyết định thành lập một ủy ban chung để xác định vị trí của biên giới nước, dựa trên các bản đồ có niên đại từ những năm 1920 mà cách giải thích của nó là điểm gây tranh cãi chính. Nhưng không có kết quả nào từ ủy ban, và do không có bất kỳ quyết định nào về ranh giới, hòn đảo được cả hai nước đồng quản lý, một cuộc hôn nhân vì lợi ích đã có lúc thăng lúc trầm. Trong hơn một thập kỷ, Mijingo đã là nguồn gốc gây căng thẳng giữa Uganda và Kenya, những nước không thể quyết định nó thực sự thuộc về ai. Họ đã từng bị đẩy đến bờ vực của điều mà một số người cho rằng có thể là cuộc chiến tranh nhỏ nhất của châu Phi đối với hòn đảo này. Thời điểm nóng nhất của tranh chấp là vào năm 2008 khi Uganda cử quân đội đến Mijingo và yêu cầu ngư dân Kenya rời khỏi hòn đảo. Căng thẳng tiếp tục gia tăng. Đến năm 2016, hai quốc gia châu Phi cuối cùng cũng đạt được thỏa thuận cùng đánh thuế những ngư dân trên hòn đảo Mijingo và cử lực lượng an ninh tới để ngăn chặn kẻ cướp. Tranh chấp chủ quyền cũng được dẹp lùi, trả lại sự yên bình và thịnh vượng cho hòn đảo. Do đó, Mijingo hiện thuộc về cả hai quốc gia Kenya và Uganda, với mỗi quốc gia sở hữu một nửa hòn đảo. Theo ODT Central, điều ngạc nhiên là ngay cạnh Mijingo có một hòn đảo lớn hơn tên Ilsingo, tuy nhiên không có bất cứ ai đặt chân đến đó. Có thông tin cho rằng Ilsingo là nhà của quỷ dữ,
Tuy nhiên, lý do thực sự khiến mọi người chỉ lựa chọn ở Michingo lại khá đặc biệt. Trong khi các cộng đồng ngư dân xung quanh hồ Victoria chứng kiến sản lượng đánh bắt của họ giảm dần trong những năm qua, thì vùng nước sâu xung quanh Michingo lại có rất nhiều sản phẩm đánh bắt như cá rô sông Ninh. Với nguồn cá khổng lồ quanh đảo, ngư dân Kenya, Uganda và Tanzania thi nhau đổ về Michingo. Điều này dẫn đến tình trạng hòn đảo chật chội đến nỗi chỉ việc đi lại cũng khá khó khăn. Bên cạnh đó, do sở hữu một hệ thực vật rất nghèo nàn nên Michingo vốn đã chật còn thêm ngột ngạt hơn. Bởi vì không gian quá hạn hẹp nên cư dân trên đảo phải xây dựng nhà cửa san sát nhau. Họ chủ yếu sống trong những túp lều bằng tôn sập xệ, tạm bợ. Vì thế, sống ở đây thì đừng dạy nói xấu hàng xóm hay hát karaoke nếu không muốn bị cộng đồng xa lánh. Trên đảo Michingo, hầu hết người dân đều theo nghề đánh cá. Họ di chuyển qua lại bằng những chiếc thuyền dài neo đậu ở mép để xây dựng quán bar, cắt tóc, sòng bạc, nhà nghỉ, thậm chí là nhà thổ phục vụ đời sống tinh thần, nhưng lại thả lơ an ninh khi đảo không có lấy một đồn cảnh sát nào. Một trong số các trạm an ninh của Michingo phải đặt chỗ ở hòn đảo bên cạnh. Cuộc sống ở Michingo khá bình yên, nhưng do là một hòn đảo nằm giữa biển nên không thể tránh được tình trạng bị cướp biển đến gây rối. Hiện tại cướp vẫn hoành hành trong khu vực này và đã gây ra nhiều vụ việc nghiêm trọng. Vì vậy, ngư dân lựa chọn tề tựu vào Michingo để cùng giúp đỡ bảo đảm an toàn cho nhau. Mặc dù là hòn đảo nhỏ nhưng Michingo vẫn có cảnh sát từ hai nước Kenya và Uganda điều ra để bảo vệ người dân. Lá cờ Kenya tại một trạm cảnh sát mà Kenya triển khai trên đảo Usingo nhìn về phía hòn đảo Michingo. Lực lượng cảnh sát phía Kenya dựng cờ Kenya trên đảo Michingo nhưng bị người dân Uganda trên đảo phản đối, buộc Kenya kéo cờ xuống dù họ đã có một thỏa thuận về quyền kiểm soát chung. Để ngăn chặn tình trạng bùng nổ dân số tại hòn đảo Michingo, chính phủ Kenya đã đưa ra nhiều biện pháp để kiểm soát dân số. Tuy nhiên, do hòn đảo nằm khá xa so với đất liền nên sự tuyên truyền không được hiệu quả. Sau vài năm, hòn đảo đã chật chội đến mức không có lối đi lại giữa các túp lều. Không gian là điều gì đó xa xỉ trên hòn đảo đất chật người đông này. Những ngư dân sống trên hòn đảo không quan tâm việc hòn đảo thuộc về Uganda hay Kenya. Tất cả những gì họ quan tâm là có thể bán được cá của mình. Tính đến thời điểm này, Michingo vẫn đang là hòn đảo có mật độ dân số cao nhất trên thế giới, nhưng danh hiệu này có lẽ sẽ không còn duy trì được lâu nữa. Do đánh bắt cá quá mức, nguồn tài nguyên giảm dần nên cư dân đang bắt đầu di chuyển đến những nơi đánh bắt sinh lợi nhiều hơn, nơi thực phẩm dồi dào và không gian sống thoải mái hơn. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ video này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.